Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đi công tác về nhà, tôi phát hiện một dấu chân mồ hôi trên cửa kính ghế phụ xe của chồng. Tưởng là ngoại tình, ai dè. Anh ta mặt đầy kinh hãi, nói đó là dấu chân của ma nữ. Tôi tức quá bật cười, được rồi. Con ma nữ này còn đi tất lưới, chân bẹt nữa chứ. Trước cửa kính xe, tôi nhìn dấu chân cỡ 34, in hẳn vết tất lưới nhỏ nhắn. Tức đến run rẩy. Được lắm, Lâm Thế Mỹ còn dám làm bậy trên xe cơ đấy. Lại còn bịa là dấu chân ma nữ, lừa ma chắc. Không ngờ là chồng tôi không hề có ý trốn tránh, mà đứng cạnh xe, mắt trợn tròn, cả người run bần bật, trông như sợ đến nửa sống nửa chết. Vợ ơi, đây là dấu chân của ma treo ngược. Nghe nói những người chết treo ngược, sau khi chết hồn phách không siêu thoát, sẽ đi chân ngược. Anh ta tràn đẫm mồ hôi lạnh, giọng run rẩy nói, hôm ấy tôi lái xe đêm qua một vùng đất hoang, nghe thấy tiếng cạch dưới gầm xe, cứ tưởng là đá, hóa ra là ma treo ngược chui vào xe. Tôi định bảo anh ta quá hoang đường, nhưng dần dần không nói được lời nào. Tôi tận mắt thấy sắc mặt chồng trắng bệch từng lúc, bộ dạng anh ta thực sự không giống đang diễn. Chẳng lẽ thực sự có ma treo ngược? Về đến nhà, anh ta dặn đi dặn lại tôi tránh xa chiếc xe, rồi nhờ thầy phong thủy nấu nước phù cho tôi uống mỗi ngày. Thấy tôi uống nước phù, anh ta mới yên tâm. 3 ngày tới chỉ cần tránh xa xe, ngày nào cũng uống nước phù là không sao. Tôi nửa tin nửa ngờ gật đầu, trong lòng bất ngờ còn thấy tiếc nuối. Khi kết hôn, tôi và Lâm Thế Mỹ đã ký thỏa thuận tiền hôn nhân. Ai ngoại tình sẽ ra đi tay trắng. Ai dè tôi lại để vượt mất 3 căn nhà và tài sản hàng triệu tệ. Sau một giấc ngủ, tôi càng nghĩ càng thấy không ổn. Ma nào mà chân bẹt lại còn đi tất lưới chứ? 9 phần 10. Đây chắc chắn là dấu chân của bồ nhí. Cỡ giày 34 không phải là size phổ biến của phụ nữ trưởng thành. Nghĩ tới nghĩ lui, tôi chặn chồng trên mạng xã hội đăng một bài bán giày cao gót hàng hiệu với lý do mua nhầm sashi, không muốn trả lại. Hỏi xem có ai biết cô gái nào mang cỡ 34 không? Tôi cũng chỉ thử vận may thôi, xem sao. Từ khi có suy nghĩ đó, tôi càng nhìn Lâm Thế Mỹ càng thấy đáng ngờ, nhưng vẫn chưa chắc chắn. Tôi quyết định về nhà mẹ đẻ, nhờ mọi người cùng bàn bạc. Em trai Triệu Quý nghe xong đập đùi tức giận, chị à, chị ngốc quá rồi, ma làm gì có chân, lấy đâu ra dấu chân? Đúng vậy, trong dân gian người ta nói ma không có chân, chỉ bay. Tôi chưa kịp nghĩ thông suốt, em trai lại bổ sung, chắc chắn anh ta không để chị lại gần xe, để chị không phát hiện thêm bằng chứng ngoại tình. Một khi hai người ly hôn, anh ta sẽ phải ra đi tay trắng. Những lời này như tiếng sấm bên tai tôi, khiến tôi bừng tỉnh ngay lập tức. Em trai tức giận, dặn tôi đừng uống nước phù nữa. Biết đâu Lâm Thế Mỹ đã mua bảo hiểm nhân thọ khổng lồ, đợi đầu độc chị chết để lấy tiền cưới bổ nhí thì sao? Tôi càng nghe càng tức, nhưng vẫn cảm thấy nỗi sợ của chồng không giống như giả vờ. Đang lúc tôi do dự, WeChat đột nhiên nhảy thông báo là vợ của đồng nghiệp chồng tôi, Lưu Văn Tú, gửi một bức ảnh, là kính ghế phụ của một chiếc xe khác. Trên đó có một dấu chân cỡ 34, có cả hoa văn tất lưới. Sau đó cô ấy gửi tiếp một đoạn ghi âm dài hơn 1 phút đầy giận dữ. Có phải chồng cô cũng nói là ma treo ngược vào xe không? Đầu tôi như bị nổ tung. Cả hai chúng tôi lập tức gọi điện cho nhau. Từ khi chồng tôi bắt đầu thường xuyên tiếp khách buổi tối, lời giải thích về ma treo ngược của chồng tôi trùng khớp đến kỳ lạ. Anh ta còn xem bài đăng về giày cao gót cỡ 34 trên mạng xã hội của tôi, rồi mới phản ứng lại. Tôi thực sự vừa sốc vừa tuyệt vọng. Chồng tôi và đồng nghiệp đúng là cùng một ruột. Thậm chí còn chia sẻ cả bồ nhí trong trò chơi ông tôi và Lưu Văn Tú tức đến mức mắng chửi không ngừng, không thể nhịn được nữa. Chúng tôi đồng ý sẽ nộp đơn kiện và ly hôn chồng ngay khi về nhà. Sau khi cúp điện thoại, tôi cảm thấy mắt mình như đang bốc lửa, lập tức xắn tay áo, quay về nhà để đối chất với Lâm Thế Mỹ. Nhưng nghĩ lại, tôi bất giác toát mồ hôi lạnh. Khoan đã, chuyện này có thể không chỉ là ngoại tình. Lâm Thế Mỹ có khi còn định đầu độc tôi nữa. Tôi càng nghĩ càng rùng mình. Ly hôn ngay thì quá nhẹ nhàng cho anh ta. Tôi phải giả vờ như không biết gì. Để thu thập bằng chứng, tôi mang nước phù mà anh ta pha để gửi đi kiểm tra. Nếu anh ta thực sự định hại tôi sẽ khiến anh ta trả giá đắt. Sau khi về nhà, cả ngày hôm đó, tôi giữ nụ cười giả tạo, làm như không có chuyện gì. Lâm Thế Mỹ hoàn toàn không nhận ra nước phù mà anh ta pha cho tôi lén đổ vào chậu cây, đồng thời giữ lại một mẫu gửi đi xét nghiệm trong buổi chiều. Dù tôi đã yêu cầu xét nghiệm gấp,
Kết quả sớm nhất cũng phải đến sáng hôm sau mới có. Tối 10 giờ, tôi ngồi bên giường nhìn chằm chằm vào Lâm Thế Mỹ. Trong lòng đầy phẫn uất, đang phân vân có nên ngủ chung giường với anh ta không thì điện thoại của Lâm Thế Mỹ bất ngờ đổ chuông. Vừa bắt máy, tôi nghe thấy tiếng một người phụ nữ la hét thảm thiết ở đầu dây bên kia. Còn chưa kịp phản ứng, Lâm Thế Mỹ đã bật dậy khỏi giường. Cái gì? Lão Lưu gặp chuyện rồi à? Lập tức tiến lại gần điện thoại, chỉ thấy chồng tôi run rẩy môi, đặt điện thoại xuống. Lão Lưu, ông ta chết rồi. Tôi và Lâm Thế Mỹ lái xe đến hiện trường. Thì ông ta vừa tắt thở trên một con đường đất hẻo lánh. Chiếc ô tô màu đen của lão Lưu đóng kín cửa. Ông ta nắm chặt vô lăng bằng cả hai tay. Trên người đầy vết thương, như thể bị dã thú cào chớt. Nhưng xung quanh không có bất kỳ dấu vết nào của động vật. Đầu ông hơi ngửa lên, đôi mắt mở to kinh hãi, nhìn chăm chăm lên phía trước đầu xe, như thể có thứ gì đáng sợ khủng khiếp ở đó. Nhưng ở góc độ đó thì có thể là gì được? Bên cạnh chiếc xe màu đen, vợ của lão Lưu, Lưu Văn Tú, đang tuyệt vọng khóc thét, đập mạnh vào cửa sổ xe không ngừng. Khi nhận ra tình cảnh, tôi và chồng Lâm Thế Mỹ đều trợn tròn mắt. Lưu Văn Tú lao về phía tôi và bất ngờ túm lấy cổ áo tôi. Không phải cô nói sẽ về nhà ly hôn sao? Tại sao chồng cô không chết? Tôi nghẹn lời. Thấy tôi không trả lời, cô ta càng điên cuồng hét lên, đều là lỗi của cô, là cô hại chết lão Lưu. Nếu không phải vì nghe lời cô đòi ly hôn, ông ấy đã không lái chiếc xe ma quái ra đường. Cô ta túm tóc tôi, nhìn như sắp đấm thẳng vào mặt tôi. May mà Lâm Thế Mỹ dùng hết sức kéo cô ta ra, gọi thêm người nhà của lão Lưu đến và an ủi Lưu Văn Tú, tôi mới thoát được. Trên đường về nhà, Lâm Thế Mỹ lái xe, tôi ngồi ghế phụ. Trong đầu rối như tơ vò, lão Lưu sao lại chết? Ma trêu ngược, chẳng phải là lời nói dối của mấy gã đàn ông để ngoại tình sao? Chẳng lẽ lão Lưu thực sự bị ma trêu ngược rất chết? Lâm Thế Mỹ lái xe, im lặng rất lâu, bỗng nhiên hỏi, vợ này, dạo này em có liên lạc với Triệu Quý không? Câu hỏi bất ngờ đó khiến tôi hơi chột dạ. Trông thấy tôi không trả lời, anh ta nói thêm, mẹ luôn dặn anh không được nói với em, nhưng bây giờ hãy cẩn thận với Triệu Quỳ. 2 ngày trước tôi phát hiện ra một thứ trong xe. Lâm Thế Mỹ vừa nói vừa đưa cho tôi một cái túi vải. Trong xe im lặng như tờ, chỉ nghe thấy tiếng bánh xe lăn. Đầu óc tôi có chút mơ hồ, nhận lấy cái túi, tôi cẩn thận mở ra. Ngay khoảnh khắc nhìn thấy thứ bên trong, tôi sợ đến mức hét toáng lên, theo bản năng vung mạnh cái túi ra xa. Sao lại có một chiếc giày đỏ? Tôi hoảng loạn đến mức nói năng lộn xộn, trong đầu toàn là hình ảnh đôi giày thêu đỏ trong túi. Đôi giày thêu bị ép bẹp dí, hình như bị ép chân không, ép thành một mảnh mỏng nhét vào trong túi vải. Lâm Thế Mỹ nhíu chặt mày, thấy tôi sợ đến hồn bay phách lạc, anh ấy đành phải tấp xe vào lề, đổ dưới gốc cây bên con đường đất cũ kỹ. 1 tuần trước, em trai em, Triệu Quỳ, đột nhiên tìm anh nói muốn vay tiền. Anh rất ngạc nhiên, bởi vì em trai và Lâm Thế Mỹ xưa nay không hòa thuận, mà muốn vay tiền cũng nên tìm em chứ. Em trai em, cậu ta muốn vay bao nhiêu? Lâm Thế Mỹ nhíu mày càng chặt, thở dài một hơi, 5 triệu. 5 triệu, tôi gần như giật bắn từ trên ghế. Đó chẳng phải là muốn mượn hết gia sản của nhà tôi sao? Cậu ta cần nhiều tiền như vậy làm gì? Chồng tôi tháo dây an toàn, nắm chặt tay tôi, cậu ấy không nói. Anh không cho vay, cậu ta liền bỏ đi. Cho đến 3 ngày trước, cậu ta đột nhiên đến mượn xe. Nói rồi, sắc mặt anh dần từ khó hiểu chuyển sang kinh sợ. Sau khi trả xe, chuyện trêu ngược xác liền xảy ra. Sau đó đại sư ở dưới ghế sau của xe tìm thấy đôi giày thêu đỏ này. Lâm Thế Mỹ nhìn thẳng vào mắt tôi, nói chắc nịch, vợ à, anh nghi ngờ em trai em muốn rớt chúng ta. Sao có thể như thế được? Tôi cảm thấy thế giới của mình sụp đổ. Tôi lớn tiếng chất vấn, tại sao? Động cơ của cậu ta là gì? Chồng tôi giữ chặt tôi, khàn giọng nói, chúng ta không có con, cha mẹ anh cũng đã qua đời. Nếu chúng ta chết đi, anh ấy sẽ không còn hậu duệ. Tôi luôn không thể tin được. Muốn cố gắng giải thoát, tôi đã hỏi mẹ em. Anh ấy đã thừa nhận rằng Triệu Quý nợ cờ bạc. Xin tôi đừng nói với em. Lâm Thế Mỹ nắm lấy vai tôi, không chịu buông tay. Thường họ tìm em vay tiền, tôi đã thấy em bị họ hút cạn tài sản như thế nào. Hãy tỉnh dậy, vợ à. Gia đình em hoàn toàn không quan tâm đến em. Tôi cảm thấy không thể tin được, muốn lấy điện thoại ra gọi điện cho mẹ để xác nhận, nhưng bị Lâm Thế Mỹ chặn lại. Chúng tôi tranh cãi.
Một tiếng động lớn trên trần xe, dường như có thứ gì đó rơi lên mái xe. Tranh cãi bị buộc phải dừng lại. Tôi và Lâm Thế Mỹ cùng lúc hoảng hốt ngước đầu lên. Cái gì đó? Tôi hạ thấp giọng. Nói hỏi một cách trang nghiêm. Lâm Thế Mỹ nhận thấy tình hình không ổn, vội vàng nhấn ga, nhưng xe đột nhiên tắt máy. Chỉ có thể nghe thấy trần xe đập đập như. Tôi nín thở, nghe tiếng đập đập dần dần đi xa, cho đến khi trên đỉnh kính xe thấy văng vào tầm nhìn hai sợi bím tóc dày đen bóng. Trên xe là người sao? Có thể là người được không? Tôi sợ đến nước mắt. Toàn thân run rẩy không kiểm soát được. Bên ngoài kính xe, trước tiên là một cái gáy đầu đen tổ ló ra, sau đó là hai bàn tay mảnh mai, lưng người mặc áo sơ mi hoa màu đỏ tươi. Vật này đang bị nâng lên từ dưới lên trên, dùng lòng bàn tay đỡ đẩy leo xuống từ trần xe, như một con nhện ngửa lưng. Tôi đột nhiên nhớ lời của Lâm Thế Mỹ. Anh ấy nói những người chết đuối, linh hồn chưa về tới, sẽ mãi đi với chân hướng trời. Đây có phải là con quỷ đó không? Nhìn vào chân nó đi. Chồng tôi, Lâm Thế Mỹ, bọc miệng và nói nhỏ. Tôi lau mắt mờ mịt và nhìn ra ngoài cửa sổ xe. Chân của ma nữ này đang lắc lư không vững, mặc một đôi vớ màu da trơn tru, cỡ 34, chân bàn phẳng. Lời của chồng dường như đã thu hút sự chú ý của anh ấy. Hắn leo được nửa chừng thì đột ngột dừng lại, hai chân dính vào kính cửa sổ xe lâu lâu không di chuyển. Sau một thời gian dài, chỉ khi đó mới tiếp tục leo về phía trước với những tiếng đập. Trên kính cửa sổ xe lạnh lẽo, để lại hai dấu chân hoàn chỉnh, hoàn toàn giống với trước đây. Đầu tôi hỗn loạn bấy bẩy. Trong lúc hoảng sợ, tôi đột nhiên tỉnh giấc. Chẳng lẽ tôi đã thật sự hiểu lầm anh ấy phải không? Chính lúc đó, từ phía trước xe vang lên những tiếng cạch cạch. Anh ấy muốn tháo nắp capo xe, nhanh chóng đạp ga. Tôi đột nhiên nhận ra, nếu anh ấy phá hỏng xe khi tháo nó, chúng ta sẽ hoàn toàn không thể tiếp tục. Anh ấy cứ đạp ga mạnh mẽ từng chút một. Xe cuối cùng cũng khởi động lại, tiến tới nhanh chóng. Tôi nhìn chằm chằm vào gương chiếu hậu, nhìn thấy cô ma nữ mặc áo đỏ bước chân lên đất, đứng thẳng dưới gốc cây, nhìn chúng tôi rời đi với vẻ mặt trống rãi. Tôi liếc một cái nhìn, dường như có một sợi dây trong đầu tôi bị kéo căng, như có điều gì đó không ổn. Xe lái suốt hành trình trở về khu phố, chỉ dám dừng lại sau khi vào ga giờ. Về nhà, tôi ngồi trên giường, nước mắt chảy không kiểm soát từ mắt tôi, nhưng trong đầu tôi vẫn liên tục nghĩ về những chuyện vừa xảy ra. Chính xác là điều gì không ổn. Mỗi khi anh ấy về nhà, anh ấy nhanh chóng đun một bát nước sôi, đưa nó đến trước mặt tôi. Vợ đã qua 12 giờ rồi, uống hết bát nước Phúc Châu cuối cùng này, chúng ta sẽ an toàn rồi. Anh ấy ngồi quỳ trước mặt tôi, cầm bát nhìn tôi với ánh mắt đòi hỏi. Tôi nhìn vào vẻ mặt khao khát của anh ấy, đột nhiên nhớ lại ngày xảy ra chuyện. Anh ấy đã nói với tôi truyền thuyết về những người chết đuối. Sau khi chết, linh hồn không trở lại, sẽ mãi đi với chân hướng trời. Đó chính là con ma nữ mặc áo đỏ này. Trên xe chắc chắn là đi ngược chiều. Nhưng khi đó, trong gương chiếu hậu, tôi rõ ràng thấy anh ấy đang bước chân lên đất, đứng thẳng trên mặt đất. Chẳng lẽ chồng tôi luôn lừa dối tôi? Khi Lâm Thế Mỹ thấy tôi không nói gì, anh ấy lo lắng cầm bát, muốn ngay lập tức cho tôi uống nước. Vợ à. Nghĩ nhanh uống nước, tư tưởng tôi rối tung lên. Nhìn thấy bát đang được đưa đến gần miệng, điện thoại trên giường sáng lên. Đó là tin nhắn từ người quen. Trên màn hình khóa, thông báo báo cáo đã được phát hành. Chờ uống nước bùa đó. Lâm Thế Mỹ cầm bát lên, nhìn theo ánh mắt của tôi, như thể bỗng lo lắng, vội vàng muốn làm rượu tôi. Tôi muốn né tránh, nhưng anh ấy nắm chặt tôi. Không để tôi đi. Nước Phúc Châu tràn vào miệng tôi. Tôi bị ngạt và hò hắt lên. Lâm Thế Mỹ nhanh chóng lấy khăn giấy. Tôi vội vàng nhận lấy, dùng tay che miệng và ho. Khi đang nôn nước, tôi đẩy anh ấy ra khỏi mình, nhanh chóng đặt tay lên cánh tay anh ấy. Làm nhanh đi, anh đừng làm rượu tôi nữa. Nếu anh tiếp tục làm rượu tôi sẽ tự xiết cổ. Lâm Thế Mỹ nhìn tôi như vậy, nghe thấy lời đe dọa của tôi, anh ấy bối rối ngất ngường. Vợ à. Tôi chỉ lo lắng rằng anh ấy sẽ tự giết mình. Nhưng thực tế, nếu Lâm Thế Mỹ thật sự muốn cho tôi ngộ độc, ngụy trang thành tử vong tự nhiên, những vết bầm tím hoặc dấu tích đấu tranh trên người tôi sẽ khiến anh ấy gặp khó khăn trong việc ngụy trang. Giờ đây, trốn khỏi nguy hiểm là quan trọng. Tôi dùng tay cầm khăn giấy lau nước gần miệng, lấy điện thoại từ trên giường, khoác áo khoác, đặt bóp quần áo vào túi, mau chạy đi ngay lập tức đến quầy lễ tân khách sạn. Tôi lấy ví từ túi áo khoác, đẩy thẻ mở phòng. Tin tôi không thể kiềm chế được nhịp đập nhanh. Thật khó tưởng tượng, hôn nhân nhiều năm, anh ấy thật sự định cho tôi ngộ độc chết. Đến trong phòng, cơn căng thẳng trong dây thần kinh của tôi cuối cùng cũng thư giãn. Tôi đã chuẩn bị tâm lý đầy đủ, cẩn thận mở hộp thoại trò chuyện với công ty kiểm nghiệm, chờ uống nước bùa chú đó.
Biểu tượng bùa chú có khả năng cao là được vẽ bằng thủy ngân đỏ. Nước bùa chú có độc, nồng độ kim loại nặng vượt chuẩn. Đừng uống. Nhìn thấy điều này, đầu tôi choáng váng. Cảm giác như đã ăn 12 đĩa món khai vị ở nhà hàng sang trọng. Nhưng món chính lại là cải chua. Tôi ngay lập tức trả lời lại tin nhắn trong lúc ho. Có vật chất nào có thể gây tử vong được không? Phía kia nhập cả buổi. Cuối cùng gửi qua một chuỗi tin nhắn. Đừng xem thường kim loại nặng. Sử dụng lâu dài cũng sẽ chết được. Tôi im lặng một lúc. Cuối cùng chỉ có thể mỉm cười buồn bã nói trời ơi. Cái gì đang xảy ra thế này? Nếu nước bùa chú đó không bị ngộ độc, chẳng lẽ ma quỷ đảo điếu thực sự tồn tại? Nhưng ma quỷ đảo điều đó thực sự cũng khác với những gì anh ấy nói. Có lỗ hổng logic đấy. Trong lúc bối rối, tôi bất ngờ lật túi ra. Cái đống giấy lau miệng khi ho. Trên đó có rất nhiều. Hôm nay Lâm Thế Mỹ đã cho tôi uống nước Phúc Châu. Tôi nhìn chằm chằm vào cái đống giấy, nắm chặt điện thoại. Gõ chữ cạch cạch. Còn một thứ cần giúp tôi kiểm tra. Sau đó, tôi lại gọi một số điện thoại vô cùng quen thuộc. Sáng sớm hôm sau, tôi ở một nhà hàng rất xa so với khách sạn. Hẹn em trai Triệu Quỳ đi ăn. Tôi đã kể cho anh ấy nghe một phần về việc chỉ dẫn, kéo bỏ phần liên quan đến Lâm Thế Mỹ, không nói phần có hại đối với em trai, chỉ nói về việc vay tiền. Em trai Triệu Quỳ nghe lời kể của tôi. Đừng xem thường chị. Chị ngớ ngẩn à? Khi đó xe của chị có dừng dưới gốc cây không? Cậu ấy nói khi tôi và Lâm Thế Mỹ va vào ma, xe đã dừng dưới một gốc cây lớn bên lề đường. Khi đó, chồng tôi đề cập em trai Triệu Quỳ muốn vay tiền nên chúng tôi đã cãi nhau. Chồng tôi không thể lái xe bình thường, vì vậy đã lái xe tiến về phía trước một đoạn và dừng lại dưới gốc cây. Em trai Triệu Quỳ mặt đầy đau khổ vì tức giận, trán nhăn nheo lên. Tại sao lại nói về việc tôi vay tiền lúc đó? Bởi vì anh ấy muốn cãi nhau mới có thể dừng xe mới có thể dừng xe dưới gốc cây. Anh ấy thở dốc 2 hơi, rồi đỏ mắt thề thốt. Tại sao lại dừng xe dưới gốc cây? Bởi vì dừng dưới gốc cây, anh ấy tìm người diễn viên mới có thể nhảy lên trần xe. Tôi nhận ra mọi chuyện. Thế thì là như thế. Em trai nhìn tôi, mặt đầy giận dữ vì tôi không nỗ lực. Chị à, sao lại có ma nhảy lên trần xe được? Một tiếng đập thình thịch. Tôi nhìn Triệu Quỳ đang lo lắng. Tin tôi đầy những cảm xúc hỗn hợp. Em trai à, chị tin em, nhưng em phải đảm bảo em không có chuyện gì giấu tôi. Cậu ấy ngay lập tức giơ ngón tay thề. Tôi tiếp tục đẩy nhanh, lợi dụng cơ hội hỏi tại sao em lại vay tiền. Em đã nợ tiền. Triệu Quỳ ngay lập tức sững sờ, hạ đầu xuống, đôi mắt lảo đảo không ổn định. Sau đó, em ấy cười nhẹ nhàng và nói rằng đã thua lỗ trong kinh doanh, chỉ là nợ chút tiền. Đây không phải là để anh lo lắng sao? Vậy nên không nói với anh. Nghe lời nói đó, tôi thở dài. Tối qua tôi đã gọi điện thoại cho mẹ. Cơn đau làm tôi nổ tung. Tôi đã hỏi rõ ràng về việc em trai đã nợ nần từ lâu. Sau đó lắc đầu. Gọi điện thoại. Chồng tôi đang ăn cùng, nghe lén, gọi lên. Nhìn chồng tôi, mặt u ám, im lặng đi về phía tôi. Triệu Quỳ sợ hãi, mặt xanh cứng. 3 người trên bàn ăn nhìn nhau không nói gì. Biểu cảm khác nhau, tôi không hiểu nổi rồi. Các bạn đều là những người gần gũi nhất với tôi, nhưng cuối cùng đều lừa dối tôi. Tôi cầm lấy thực đơn và không ngừng thở dài. Cứ 2 người đối mặt tranh luận đi. Để không phải coi tôi như khỉ để chơi, tôi chỉ vào đồng hồ của nhà hàng và lại đưa thực đơn cho 2 người. Tôi khuyên các người hãy nói thật. Tôi cảnh báo các người, nằm trong vòng 300 mét là sở cảnh sát. Hãy cẩn thận. Em trai và chồng nhìn nhau. Mỗi người lại nhăn răng, nhìn chồng Triệu Quỳ đang cầm cốc nước, dùng cánh tay che mặt, xoay đầu sang bên và nhìn tôi. Chị à, chị làm rơi thỏ đã làm cho rắn hoảng. Lâm Thế Mỹ sẽ rớt chị để bịt miệng chị nữa. Lâm Thế Mỹ ngồi đối diện, mặt xanh bẩy tím, rõ ràng như đã chịu đựng trong lâu dài. Những lời nói của Triệu Quỳ đã làm tôi bị sốc. Vợ à, em trai muốn không còn hậu duệ, lại muốn rớt cả tôi. Chúng ta thuộc một mặt trận. Em trai tức giận đến mức gần chết, chỉ vào mũi chồng và la hét. Chị à, chị nhìn tên trò ấy đi. Đó là tên của Lâm Thế Mỹ, người đã bỏ vợ bỏ con. Rõ ràng là đã ngoại tình rồi. Mặt của Lâm Thế Mỹ chuyển từ xanh sang đỏ. Tóc anh ấy lộ ra vì tức giận. Anh là đồ tốt. Toàn bộ gia đình anh đều là đồ tốt. Tôi bất ngờ bị đâm trúng. Thật sự là đằng sau thất bại thì thất bại. Trùng hợp khiến cá trong ao bị trận chiến sắp diễn ra. Giữa 2 người chỉ còn vũ khí và rắn săn mồi. Từ việc chồng Lâm Thế Mỹ ngoại tình, tranh cãi đến nỗi em trai Triệu Quỳ đã đẩy đôi giày thêu đỏ vào xe. Có bằng chứng gì không? Chứng minh rằng đôi giày thêu đó là tôi đã đặt vào. Tôi nghe tiếng giận dữ của em trai, nhận thấy một dấu hiệu không ổn, nhanh chóng ngắt quãng cuộc cãi vã của họ. Triệu Quỳ, tôi có vẻ như chưa nói với cậu về đôi giày thêu đó đúng không? Khi trước tôi nói với cậu ấy về chuyện hôm qua. Chỉ nói về việc vay tiền, phần còn lại có hại cho anh ấy đã được giấu lại.
bao gồm cả việc Lâm Thế Mỹ nói rằng em trai em đã đến vay xe của anh ấy. Khi xe trở lại, trong xe đã có thêm đôi giày thêu. Tôi nhìn chằm chằm vào Triệu Quỳ. Tôi hơi ngạc nhiên tại sao em lại không ngạc nhiên chút nào. Trông như mặt xanh rêu. Đôi giày thêu đỏ đó thật sự là em đã đặt vào. Chồng tôi, Lâm Thế Mỹ, đã ngoại tình. Anh ấy còn tìm diễn viên giả làm ma để hù dọa em trai Triệu Quỳ, người đang đối mặt với nợ cờ bạc. Đẩy đôi giày thêu vào xe, nghi ngờ là muốn mời ma. Hai người đều không phải là người tốt. Ba người cùng nhau lái xe đi tham dự lễ tang của lão Lưu, đồng nghiệp của chồng. Chính là chiếc xe đó cũng có dấu chân cỡ 34 mã. Vợ gọi lão Lưu, tên là Lưu Văn Tú. Nhưng nghĩ lại thì thật là kỳ lạ. Tôi đang lái xe ở ghế lái. Từ gương chiếu hậu, tôi thấy chồng và em trai đang nhìn nhau trong ghế sau với ánh mắt lớn và lờ mờ. Nếu hôm đó tôi đã thấy ma đảo điếu, thì có lẽ đó là người giả diễn. Thế thì lão Lưu đã chớp như thế nào? Chẳng lẽ là em trai Triệu Quỳ đã thả giày thêu đỏ để mời ma, cướp mạng lão Lưu? Nhưng cả chuyện này không hề liên quan gì đến lão Lưu. Ai cũng không nên chớp là lão Lưu. Tại lễ tang, em trai Triệu Quỳ tới gần bên tai tôi và nói thầm, chị à, khi đi chiêm bái sau này, chị hãy nhìn kỹ xem sao. Anh ấy nói một cách chắc chắn rằng, chắc chắn lão Lưu chưa chết. Lão Lưu và Lưu Văn Tú đều là những người được Lâm Thế Mỹ tìm kiếm để đóng vai, chính để tạo dựng sự hiện diện của ma đảo điếu trên trần xe. Để em tự uống nước Phúc Châu đi thôi. Nếu em định chết thì hãy chờ xem. Tôi suy nghĩ kỹ lời nói của anh ấy thì không hề vô lý. Ma có khả năng cao là do em trai tìm kiếm. Anh ấy hoàn toàn không có động cơ giết lão Lưu. Trước đó, tôi vừa đăng lên mạng xã hội, vừa tình cờ Lưu Văn Tú lại tìm đến tôi. Nhưng thật là kỳ lạ, trên kính xe của lão Lưu cũng có một dấu chân hoàn chỉnh cỡ 34. Điều này thật sự là trùng hợp như thế nào? Nhưng lần trước, khi Lưu Văn Tú cầm cổ áo tôi la mắng tôi, cũng không giống như giả diễn. Ngay cả khi cố gắng lừa dối tôi đến đâu, một nửa đám tang cũng quá phóng đại rồi. Đám tang diễn ra bình thường, Lưu Văn Tú bên cạnh khóc như hoa lê rơi mưa. Không biết vì sao, lần này cô ấy thể hiện sự sốc rất nhiều. Lần đến ba người chúng tôi đi cúng hương tại linh đường. Trong linh đường, lão Lưu yên lặng nằm trong quan tài. Thân hình anh ấy xám trắng, những vết thương trên người đã được trám lại. Mắt cũng đã nhắm lại. Chỉ cần từng thấy người chết, thì chỉ cần nhìn một mắt có thể phân biệt được lão Lưu thật chết. Đó là cảm giác lạnh lẽo khi chỉ cần nhìn một mắt. Và mùi hôi của xác chết yếu ớt, khó có thể giả mạo. Sau khi tham gia đám tang, lái xe về nhà. Em trai tôi vốn dĩ đã lặng lẽ từ sớm cũng im lặng. Đầu tôi một mớ hỗn loạn. Tự nhiên hỏi một câu về cái chết của lão Lưu. Chồng em và em trai em ai đã làm thế hệ đó? Sau kính lễ, chồng tôi giận dữ nhìn em trai. Em trai cũng không hề yếu đuối. Nếu không phải họ hai người làm điều đó, thì không phải là đại diện cho việc có một sự tồn tại vượt quá kế hoạch của mọi người. Tham gia vào thế giới này, lão Lưu bị quỷ sát hại. Người đã giết anh ấy hay là một thứ khác? Thứ này có đến giết chúng ta không? Tôi đang lái xe, cảm thấy việc này ngày càng phức tạp hơn. Tưởng tượng ngắt quáng, tôi hỏi thử với Lâm Thế Mỹ. Tôi có thể gặp vợ ngoài của anh ấy được không? Lâm Thế Mỹ nghe lời nói này đến mức sợ chết. Tôi và hai người nói chuyện một cách thành thật. Cái ma đảo điếu mà tôi gặp ngày hôm đó chắc chắn là diễn viên do Lâm Thế Mỹ tìm kiếm. Nếu anh ấy làm vậy để mạo danh ma đảo điếu, thì dấu chân trên xe chắc chắn là của vợ ngoài. Lão Lưu đã chết một cách ngu xuẩn như vậy, lý do không rõ. Điều đó có nghĩa là chúng ta, những người bị cuốn vào toàn bộ chuyện này, rất có thể cũng sẽ gặp nguy hiểm. Bây giờ, ngoài hai người đàn ông che giấu này, còn một vị trí quan trọng nữa tồn tại. Vợ ngoài đã để lại dấu chân cỡ 34 mã. Chúng tôi ăn tối ở nhà hàng trong hôm nay. Tôi cố gắng thuyết phục và hỏi cách lão Lưu chết đi. Dấu chân trên xe của bạn đến từ đâu? Nếu mọi người đều không muốn chết một cách ngu xuẩn, hãy nhanh chóng nói thật. Tôi chất vấn Lâm Thế Mỹ nhìn em trai Triệu Quỳ bên cạnh. Một vẻ mặt không liên quan đến việc gì. Đã ký thỏa thuận hiến tặng, đã lập di chúc. Nếu tôi chết đi, hai bạn sẽ không nhận được một xu nào cả. Tôi gõ bàn và nhìn chằm chằm, ngay lập tức đe dọa anh ấy. Chúng ta đều bị cuốn vào thế giới này rồi. Nếu không làm rõ, người tiếp theo chốt sẽ là chúng ta. Không khí ngay lập tức im lặng. Hai người mặt đầy buồn bã, mỗi người lại nhượng bộ. Chị em thừa nhận đã ngoại tình. Để trục trặc, họ đã bịa ra câu chuyện ma đảo điếu, nhưng hoàn toàn phủ nhận việc đã cho ngộ độc nước Phúc Châu. Tôi nói rằng anh ấy chỉ muốn sống hòa thuận với tôi. Em trai Triệu Quỳ thừa nhận đã nợ nặng cờ bạc. Anh ấy đã đặt đôi giày thêu đỏ vào xe, nhưng chỉ vì anh chị chồng không cho anh vay tiền. Anh ấy muốn hù dọa. Tôi nghe xong nhướng mày. Nếu tôi tin, thì thật sự là gặp ma rồi. Thôi thì ít nhất cũng có chút sự thật. Tối 10 giờ, ba người chúng tôi lại lái xe ra ngoài gặp vợ ngoài.
Tôi lái xe ở ghế lái. Lâm Thế Mỹ ngồi ở ghế sau cầm điện thoại trò chuyện. Đầu đầy mồ hôi lạnh, Triệu Quỳ cười to bằng hàm răng. Thỉnh thoảng đưa ra vài lời chỉ dẫn. Tôi nói tôi sẽ lái xe đến gặp đại sư Trừ Quỷ. Tôi tìm kiếm với tiền lớn, sau khi đưa đại sư lên xe, đi đến nhà trọ nhỏ gặp vợ ngoài của Lâm Thế Mỹ. Chính là vợ ngoài. Lâm Thế Mỹ đã giao nhiệm vụ, cô gái này là người lão Lưu đã giới thiệu cho anh ấy. Chỉ một lần thôi, kết quả lại để lại dấu chân. Tôi nhận thấy anh ấy rất hoảng loạn. Vẫn là lão Lưu đã cho anh ấy ý tưởng, đã bịa ra câu chuyện ma đào điếu, nói rằng chắc chắn không có chuyện gì, anh ấy và vợ sẽ tìm cách che đậy cho anh ấy. Anh ấy cũng không biết lão Lưu đột ngột chớt đi như thế nào. Vì việc này, tôi còn đã tặng cho họ 2 người khá nhiều quà. Chồng tôi, Lâm Thế Mỹ, với mặt buồn bã và mắt đỏ, đột nhiên ngẩng đầu lên, vợ tôi nói: "Chị phải tin anh ấy. Mọi chuyện đều do lão Lưu gây ra." Nghe tôi nói thì tôi cũng không nói nên lời. Thật muốn lái xe sang lề đường, vứt bỏ người đàn ông khốn này ra ngoài. Nhưng cũng có một chút thông tin hữu ích. Tôi chớp mắt. Một ý tưởng hình thành trong đầu tôi, nói là cô gái có dấu chân cỡ 34 là bạn tình chung của anh và lão Lưu.